Cả nhà thân mến, hôm nay Thao làm món cơm chiên và muốn chia sẻ cho cả nhà biết cách làm sao mà cơm chiên của mình có được cái màu vàng tự nhiên và làm rất là nhanh, gọn lẹ và ăn cũng rất là hấp dẫn. Nó rất là cơm rất là tơi và rất là ngon. Xin mời cả nhà cùng vào bếp để làm cái món ăn này nha. Chỉ cần từ 3 đến 5 phút thôi mà mình biến một tô cơm nguội chán ngắt thành một món ăn rất là hấp dẫn. Để chiên cái món cơm chiên này thì Thao hay dùng cái loại mà rau quả củ mà nhiều loại mà trộn chung với nhau á, thì thường Thao bỏ vô trong chén, tại vì nó là đông lạnh, thành ra Thao bỏ trong chén rồi Thao để bỏ vào trong microwave khoảng 1 phút. Sau khi mà hâm microwave xong rồi á, thì mình thấy nó đã mềm rồi thì mình coi cái phần nào mà nó lớn á, thì mình cắt bớt để cho nó là hạt lựu á. Còn nếu mình không muốn cắt cũng được, không sao hết á, mình cứ để dài vậy. Hoặc là lâu lâu nó có những cái cọng dài á, mình cắt cũng được mà không cắt cũng được, không sao nha cả nhà. Rồi coi như xong nha cả nhà. Hành với tỏi băm thì dễ rồi, mình cứ băm ra. Còn cái này là lạp xưởng á, Thao đã hấp sẵn á, và mình chỉ cắt theo kiểu mà hạt lựu hoặc là cắt kiểu nào tùy thích, nó không có bắt buộc. Mình lấy khoảng 3 tép hành lá và mình lấy phần xanh, mình cắt nhỏ ra để lát nữa mình dùng. Cả nhà xem cái phần nguyên vật liệu Thao để dưới phần mô tả nha, cho rõ ràng. Mình có đây là 2 cốc cơm nguội á, cỡ 2 chén á, mình bỏ vô cái tô lớn. Rồi mình bắt đầu mình lấy 2 cái trứng gà, rồi mình tách lòng đỏ ra riêng, lòng trắng ra riêng. Màu đỏ thì mình bỏ vô trong cơm để mà mình quậy, mình lấy màu cơm màu vàng cho nó đẹp. Rồi bây giờ mình bắt đầu trộn lòng đỏ trứng và cơm lên cho đều. Thì sau đó cơm sẽ có một màu vàng rất là đẹp và tự nhiên. Rồi bây giờ cơm đã trộn xong và có một màu vàng rất tự nhiên, phải không cả nhà? Bây giờ mình bắt đầu chiên cơm thì mình bỏ vô chảo 2 muỗng dầu để cho dầu nóng, và mình bỏ hành tỏi băm vô, mình trộn cho thơm. Bây giờ hành tỏi đã thơm vàng, mình bắt đầu bỏ cơm vô để chiên đều nha. Mình cố gắng trộn cơm đều, thật khô để cho nó tơi ra. Mình bỏ vào cơm nửa muỗng cà phê muối. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình bỏ 2 cái lòng trắng trứng còn lại hồi nãy á, vô trong cơm luôn. Rồi mình trộn đều vô. Mình cũng vẫn trộn đều cho nó tơi ra.
Mình cho tiêu vào cỡ khoảng nửa muỗng cà phê tiêu cho nó thơm. Sau đó mình cho vào nửa muỗng súp xì dầu. Cuộn đều lên và bắt đầu bỏ ra tô. Rồi bây giờ tiếp tục mình dùng cái chảo này mình bỏ 2 muỗng canh dầu vô. Dầu nóng mình cho hành tỏi băm vô xào thật thơm. Hành tỏi thơm thì mình cho lạp xưởng vô. Và sau đó mình cho rau củ vô sau. Mình cho vào nửa muỗng súp xì dầu. Mình trộn đều cho xì dầu thấm vào hỗn hợp này. Rồi mình bắt đầu bỏ cái cơm hồi nãy vào để trộn đều. Cả nhà thấy có đơn giản không? Nếu mà mình muốn mình có thể bỏ bơ vô cũng được. Tại vì bỏ bơ vô thì nó thơm hơn thôi. Nhưng mà Thao không có bỏ. Bây giờ mình bỏ hành lá vào nha. Cả nhà thông cảm nha, cái cây mà đứng mà để cái máy lên mình quay á, nó bị hư rồi. Thành ra Thao nhờ con trai á, nó cầm máy nó hơi bị rung á. Xin lỗi nha cả nhà. Cả nhà thấy không, bây giờ cơm á, nó rất là tơi và cái hạt cơm nó không có bị khô. Thao rất thích ăn tiêu, thành ra Thao bỏ tiêu nửa muỗng cà phê tiêu nữa cho nó thơm. Rồi bây giờ cơm chiên cũng đã xong, mình chuẩn bị bỏ ra dĩa nha. Wow, thơm quá. Rồi bây giờ cơm đã được lên dĩa, cả nhà thấy có hấp dẫn không? Thì chưa đầy 5 phút mà mình biến cái tô cơm nguội của mình với những nguyên liệu tự nhiên ở nhà sẵn có, mình có thể làm thành một cái dĩa cơm rất là hoành tráng, phải không cả nhà? Thao thích lắm, không biết cả nhà thích không chứ Thao thích lắm luôn á. Bây giờ mình ăn thử coi sao nha. Rất là vừa ăn cả nhà ơi, vì nó có thơm mùi tiêu nè, rồi nó có những cái cọng hành lá nè và lạp xưởng và rau củ nữa, rất là hấp dẫn mà vừa ăn nữa. Cả nhà nhớ làm nha, ngon lắm luôn á. Bây giờ đã đến giờ Thao tạm biệt cả nhà. Xin hẹn gặp lại cả nhà trong những video kế tiếp. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi nha. Xin cả nhà ủng hộ Thao bằng cách like, bình luận và đăng ký kênh cho Thao để nhận thêm những cái video mới. Xin cảm ơn cả nhà rất nhiều.